Bạn đang nghe từ kênh Tôi Đọc Sách. Bài thơ Theo Chân Bác của nhà thơ Tố Hữu, giọng đọc Thiên Khánh. Tháng năm ơi, có thể nào quên hàng bóng cờ tang thắt dài đen, rủ giữa lòng đau ta nhớ mãi cuộc đời như ngọn lửa đầu tiên. Tôi viết bài thơ mừng thọ bác, năm nay vừa tuổi 80 tròn. Chắc như thường lệ người đi vắng, để mọi lời ca tặng nước non. Tôi viết bài thơ cho các con, mai sau được thấy bác như còn. Phơ phơ tóc bạc chòm râu mát, đôi dép mòn đi in dấu son. Xin nhớ từ đây nhớ lại ngày bác Hồ từ giã cõi hôm nay, 79 tuổi xuân trong sáng, vào cuộc trường sinh nhẹ cánh bay. Lạ thay sức mạnh của tâm hồn, mắt vẫn tươi như suối tận nguồn, tay nhịp cho đời cao tiếng hát, trời thu xanh ngát sáng tuyên ngôn. Như thế người đi phút cuối cùng, nhẹ nhàng thanh tịnh rất ung dung, lời di chúc gửi êm bên gối, quên nỗi mình đau để nhớ nhung. Bác ơi, thôi đập rồi chăng một trái tim đỏ như sao hỏa sáng sao kim, muốn òa nước nở bên em nhỏ, nước mắt ta đành nuốt lặng im. Cứ nghĩ hồn thơm đang tái sinh, ngôi sao ấy lặn hóa bình minh, cơn mưa vừa tạnh ba đình nắng, bác đứng trên kia vẫy gọi mình. Súng hãy gầm lên nén xót đau, hãy lau ráo lệ ngẩng cao đầu, chỉ xin nhớ để lời đêm trước, đốt pháo hoa mừng đến lễ sau. Bác đi di chúc dục lòng ta, cho cả muôn đời một khúc ca, lẽ sống niềm tin mong ước lớn, và tình thương ơn nghĩa bao la. Tôi trở về quê bác làng sen, ơi hoa sen đẹp của bùn đen, làng quen như thể quê chung vậy, mấy dãy ao chua mảnh đất phèn. Thăm lại vườn xưa mái cỏ tranh, thương hàng râm bụt luống rau xanh, ba gian nhà trống nồm đưa võng, một chiếc giường tre chiếu mỏng manh. Ôi sáng hè vui bác trở về, vẫn không quên lối cũ tình quê, bạn xưa còn nhớ khi câu cá, nhớ quả cà ngon, nhớ gốc chè. Nhớ những năm nao máu cửa rào, thân yêu hai tiếng gọi đồng bào, phận nghèo nước mất dân nô lệ, đêm tối trời mây chẳng ánh sao. Đã tắt lâu rồi lửa nghĩa quân, Phan Đình Phùng đó Tống Duy Tân, Nguyễn Trung Trực lại Hoàng Hoa Thám, đầu dám thay đầu chân nối chân. Muôn dặm đường xa biết đến đâu, Phan Chu Trinh lạc lối trời Âu, Phan Bội Châu câu thơ dậy sóng, bạn cùng ai đất khách dãi dầu. Cha đã đi đầy đau nỗi riêng, còn nghe tiếng gót nặng dây xiềng, mẹ nằm dưới đất hay chăng hỡi, xin sáng lòng con ngọn lửa thiêng. Từ đó người đi những bước đầu, lênh đênh bốn biển một con tàu, cuộc đời sóng gió trong than bụi, tay đốt lò lau chảo thái rau. Mở mắt trông quanh màu sắc mới, những bờ bến lạ nước nông sâu, Á Âu đâu cũng lòng trong đục, vàng máu chia hai cảnh khổ giàu. Muôn nỗi đời như ảnh trắng đen, bâng khuâng đêm lạnh thức bên đèn, một hòn gạch nóng nung tâm huyết, màu bánh mì con nuôi chí bền. Bao nẻo người đi bước trước sau, một câu hỏi lớn hướng về đâu, năm châu thăm thẳm trời im tiếng, sách thánh hiền lâu đã nhạt màu. Găng đi quay lại chiếc xa xưa, dệt tấm lòng nhân đựng gió mưa, nghiệp lớn tôn văn vừa dựng đó,
trăm năm tay lái vững vàng chưa? Ôi nhân loại địa cầu cháy bỏng, lò sát sinh ngập máu xương rơi, lũ đế quốc như bầy quỷ sống, nướng người ăn nhảy nhót reo cười. Bỗng sấm nổ rạng đông chớp giật, hoan hô cách mạng tháng 10 Nga, tụ sát ngai vàng quăng xuống đất, công nông ta làm chủ đời ta. Xóm thợ Paris nghèo cuối ngõ, tưng bừng gác trọ đón bình minh, Mác Lênin đến từng trang đó, chân lý đây rồi lẽ tử sinh. Đứng dậy ơi người cùng khổ ơi, tiếng chuông ta đánh dục liên hồi, hãy bay đi, hãy bay qua sóng, về nước non xa thức tình đời. Tháng riêng Mạc Tư Khoa tuyết trắng, một người đi quên rét buốt xương, từ xa đến lòng đau chịu nặng, giữa dòng người im lặng trên đường. Anh tìm ai? Lenin vĩ đại, tinh hoa trái đất chất kim cương, con người đẹp nhất trong nhân loại, trí tuệ tình yêu của bốn phương. Lenin ơi, người thầy, người cha, niềm tin trong sáng mãi lòng ta, đêm nay nằm đó mà thanh thản, vầng trán mênh mông tỏa chói lòa. Tưởng nghe tiếng người vang dục bước, hãy trở về châu Á trẻ trung, hỡi người trai Việt Nam yêu nước, thổi bùng lên ngọn lửa anh hùng. Về phương Đông ta về phương Đông, cùng phương Tây giữ ngọn cờ hồng, đi ta đi anh em đồng chí, chặt xiềng gông, chặt hết xiềng gông. Chào Trung Quốc trào sôi sức sống, chào Quảng Châu công xã chính quyền, đất tươi tốt đây mùa gieo giống, hỡi thanh niên cách mạng vùng lên. Hồn nước gọi tiếng bom xa diện, trái tim hồng thái nổ vang trời, máu thơm tưới mầm non xuân đến, vui lại rồi tổ quốc ta ơi. Bác về kia đảng đã ra đời, trải mấy phong trần tuổi 40, tay bác cầm tay đồng chí trẻ, tiến lên thời đại dục chân người. Ôi sức trẻ xưa trai phù đồng, vươn vai lớn bổng dậy nghìn cân, cưỡi lưng ngựa sắt bay phun lửa, nhổ bụi che làng đuổi giặc ân. Như thế buổi xuất quân hùng vĩ, chúng ta đi quyết chí tự hào, đường cách mệnh sáng ngời chân lý, đảng cầm cương lịch sử lên cao. Hãy nghe khúc nhạc đầu hùng tráng, bản trường ca chiến đấu Việt Nam, chống Xô Viết rung trời cách mạng, cờ búa liềm đỏ đất hồng lam. Khủng bố trắng máu dầm mặt đất, chợt Côn Lôn lao bảo Sơn La, muôn chiến sĩ một lòng bất khuất, chỉ thương người sương tuyết bôn ba. Nguyễn Ái Quốc ôi tên tha thiết, của đời ta người ở phương nào, gió ơi gió, chim ơi có biết, một người tù cất cánh bay cao. Ta lại dấn thân vào trận mới, sóng người dâng ngập lối biểu tình, rầm rộ cuộc diễu binh vĩ đại, vì tự do cơm áo hòa bình. Và những ngày qua, những tháng qua, thư về từng lá ấm lòng ta, đường dài nẻo ngắn lời khuyên dặn, trăm nỗi buồn vui việc nước nhà. Chiến tranh nổ gần xa hùm sói, cắn cổ nhau phát bại Nhật vào, thân một cổ hai tròng buộc trói, phải vùng lên này súng này dao. Bắc Sơn gọi Nam Kỳ nổi dậy, sống một ngày hơn mấy mươi năm, lửa căm giận sôi dòng máu chảy, sức mỗi người bỗng hóa thành trăm. Chiều mùa thu ấy đến Diên An, có một hồng quân tay nóng ran, đẩy chiếc xe bò lên với bạn, rồi đi lần bước xuống phương Nam. Ôi sáng xuân nay xuân 41, trắng rừng biên giới nở hoa mơ, bác về im lặng con chim hót, thánh thót bờ lau vui ngẩn ngơ. Bác đã về đây tổ quốc ơi, nhớ thương hòn đất ấm hơi người, 30 năm ấy chân không nghỉ, mà đến bây giờ mới tới nơi.
ai đã đến, ai chưa đến đó, có hòn núi Mác, suối Lenin, hãy về thăm quê ta Bác Bó, nơi Bác về nguồn nước mới sinh. Hỏi dòng khe ấy, hỏi tre lau, những tháng ngày xưa Bác ở đâu, núi vẫn nghiêng đầu nghe vách đá, hát cùng cây lá gió ngàn sâu. Hát rằng, sáng ra bờ suối, tối vào hang, cháo bẻ rau măng vẫn sẵn sàng, bàn đá trông chênh dịch sử đảng, cuộc đời cách mạng thật là sang. Hang lạnh nhớ tay người đốt củi, bập bùng lửa cháy suốt đêm thâu, ai hay ngọn lửa trong hang núi, mà sáng muôn lòng vạn kiếp sau. Ngày hội lớn trung ương quanh Bác, lán tre vừa lợp ấm tình thương, lịch sử hôm nay đầu ngọn thác, gọi toàn dân cứu nước lên đường. Việt Minh hai tiếng dậy biên khu, truyền khắp dân gian đuổi giặc thù, cây đá mừng reo theo mỗi bước, sớm hôm xóm núi bóng già thu. Lam Sơn dậy một vùng núi đỏ, du kích quân rộn rã thao trường, Cao Bắc Lạng khơi dòng thác đổ, chảy về xuôi mở lối đại dương. Lại thương nỗi đọa đày thân Bác, 14 trăng tê tái gông cùm, ôi chân yếu mắt mờ tóc bạc, mà thơ bay cánh hạc ung dung. Stalingrad đất trời vang động, én thu sang mừng Bác lại về, hoan hô đội tuyên truyền giải phóng, buổi ra quân gươm nóng lời thề. Già nào trẻ nào, đàn ông nào đàn bà nào, kẻ có súng dùng súng, kẻ có dao dùng dao, thấy Tây cứ chém phứa, thấy Nhật cứ chặt nhào. Ào ào ào, ào ào ào, đường tiến công, sông núi xôn xao, Bác đã về xuôi chào đại hội, tiến quân ca sôi nổi tân trào. Tổng khởi nghĩa lệnh truyền đêm trước, sáng quân ra giải phóng Thái Nguyên, Hà Nội, Huế, Sài Gòn cả nước, đứng lên ta giành hết chính quyền. Việt Nam ta lại gọi tên mình, hạnh phúc nào hơn được tái sinh, mát dạ ông cha nghìn thuở trước, cho đời hai tiếng mới quang vinh. Hôm nay sáng mồng 2 tháng 9, thủ đô hoa vàng nắng Ba Đình, muôn triệu tim chờ chim cũng nín, bỗng vang lên tiếng hát ân tình. Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh, người đứng trên đài lặng phút giây, trong đàn con đó vẫy hai tay, cao cao vầng trán ngời đôi mắt, độc lập bây giờ mới thấy đây. Người đọc tuyên ngôn rồi chợt hỏi, đồng bào nghe tôi nói rõ không? Ôi câu hỏi hơn một lời kêu gọi, rất đơn sơ mà ấm bao lòng. Cả muôn triệu một lời đáp có, như Trường Sơn say gió biển đông. Vâng, Bác nói chúng con nghe rõ, mỗi tiếng người mang nặng núi sông. Trời bỗng xanh hơn nắng chói lòa, ta nhìn lên Bác nhìn ta, bốn phương chắc cũng nhìn ta đó, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Ta đứng đây lẫm liệt đường hoàng, như thạch xanh khí phách hiên ngang, lưng đàn tay búa tay dương nỏ, chém mãng xà vương giết đại bàng. Chúng đến đó cả bầy hùm sói, Pháp theo anh một giống thực dân, máu đã chảy miền Nam đã gọi, những chuyến tàu hối hả ra quân. Ghê thay lũ ô binh thổ phỉ, kéo vào ăn miền Bắc xác xơ, nguy vận nước mong manh đầu chỉ, sức toàn dân quyết giữ cơ đồ. Bác Hồ thức năm canh không ngủ, nghe phong ba gào thét đá gành, vững tay lái ôi người thủy thủ, đã từng quen bốn biển lênh đênh. Người trông gió bỏ buồm chọn lúc, nước cờ hay xoay vạn kiêu binh, lòng nhẫn nhục quyết không khuất phục, yêu hòa bình đâu sợ chiến tranh.
giặc đã đánh thì ta quyết đánh, thả hy sinh tất cả không nao. Lời Bác gọi nửa đêm vang lệnh, hãy xông lên chiến sĩ đồng bào. Cả nước đáp một lời quyết thắng, phố phường răng chiến lũy vươn cao, xóm thôn dựng pháo đài đứng thẳng, che thành trông người hóa anh hào. Trải 9 năm trường đi kháng chiến, gót chân trơn càng luyện tinh thần, con suối nhỏ cũng mang hồn biển, mỗi đời riêng lớn giữa lòng dân. Ta có Bác dẫn đường lên trước, Bác cùng ta mỗi bước gian lao. Vui sau buổi hành quân nắng lửa, bỗng gặp người lưng ngựa đèo cao. Thương sao sáng lên đường ra trận, người đến thăm ta vượt lũ nguồn. Nhớ sao giữa chiến trường lửa đạn, người đứng trông ta đánh diệt đồn. Chống gậy lên non xem trận địa, vạn trùng núi đỡ vạn trùng mây. Quân ta khí mạnh nuốt ngưu đầu, thể diệt xâm lăng lũ sói cầy. Ôi những chiều mưa đầm lá cỏ, Bác vào tươi mỗi lán lều con. Bữa cơm muối măng non bí đỏ, tháng ngày vui có Bác mà ngon. Nơi Bác ở sàn mây vách gió, sáng nghe chim rừng gáy bên nhà, đêm trắng một ngọn đèn khêu nhỏ, tiếng suối trong như tiếng hát xa. Tiếng hát xa đưa muôn tiếng hát, Điện Biên trời đất dậy tin mừng. Bác Hồ khẽ vuốt chòm râu mát, gió sớm đưa hương ngát cả rừng. Điện Biên lừng lẫy Việt Nam ta, vang tiếng kèn vui gọi mọi nhà, mời bạn gần xa ra tuyến lửa, mở đường giải phóng Á Phi La. Chưa vẹn tròn vui đã sáng tươi, đường lên hạnh phúc đỏ chân trời. 4.000 năm cũ bao mơ ước, đã được hôm nay rạng mặt người. Chung sức lại ơi anh ơi chị, ruộng đồng ta nhà máy ta đây, chỉ hai tiếng thân yêu đồng chí, đã thương rồi ấm những bàn tay. Đơn giản vậy cơm ăn áo mặc, của ta nay nặng biết bao tình, cả không khí trời xanh miền Bắc, cũng trong như lòng Bác thương mình. Muôn dặm ta đi mới bước đầu, nhớ lời Bác dạy dễ quên đâu. Nước non còn nỗi đau chia cắt, Nam Bắc hai miền ta có nhau. Giặc Mỹ ngông cuồng đã đến đây, hắn thường đem súng dọa Đông Tây. Lương tâm quen thói vàng mua bán, có chúng ta đây diệt chúng mày. Máu đọng chưa khô máu lại đầy, hỡi miền Nam trăm đắng nghìn cay. 25 năm chẳng rời tay súng, đi trước về sau đã dạn dày. Hỡi miền Bắc đó nặng đôi vai, gánh cả non sông vượt dặm dài. Xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, mà lòng phơi phới dậy tương lai. Ôi đất anh hùng dễ mấy mươi, chìm trong khói lửa vẫn xanh tươi. Mưa bom bão đạn lòng thanh thản, nhạt muối vơi cơm miệng vẫn cười. Thời đại lớn cho ta đôi cánh, không có gì hơn độc lập tự do. 40 thế kỷ cùng ra trận, có đảng ta đây có Bác Hồ. Ta hiểu miền Nam thương nhớ Bác, nóng lòng mong đợi Bác vào thăm. Ta hiểu đêm nằm nghe gió gác, Bác thường trăn trở nhớ miền Nam. Ai nói dùm ta hết tấm lòng, Bác Hồ thương nhớ mỗi dòng sông. Mỗi hòn núi ở miền Nam đó, như thịt da ta rò máu hồng. Bản đồ bên vách treo không nói, in mãi bàn tay Bác chỉ đường. Tấm lịch ngày ngày nghe Bác hỏi, hôm nay đâu thắng ở tiền phương. Ơi anh giải phóng chân không mỏi, mỗi bước hành quân mỗi chiến công. Có thấy ấm lòng nghe Bác gọi, sáng đường đôi mắt Bác hằng trông. Các anh các chị ở trong ra, những đứa con yêu trở lại nhà. Có phải mỗi lần ta gặp Bác, Bác vui như trẻ lại cùng ta. Ôi nụ cười vui của Bác Hồ, miền Nam đánh giỏi Mỹ thua to. Bác ơi con biết con chưa giỏi,
quét sạch đường đi để bác vô. Còn những ai chưa được một lần trong đời gặp bác, hãy nhanh chân tiến lên phía trước trên cao ấy, bác vẫn đưa tay đón lại gần. Bác vẫn đi kia giữa cánh đồng, thăm từng ruộng lúa, hỏi từng bông, ghé từng hợp tác qua thôn xóm, thăm mấy trường tươi, mấy giếng trong. Bác vẫn về kia những sớm trưa, hỏi lò than, xưởng máy giàn tơ, hỏi anh hỏi chị công nhân ấy, vàng ngọc thi đua được mấy giờ. Ơi anh bộ đội trên mâm pháo, mắt lượn trời cao dõi bóng mây, có thấy bốn mùa quên nắng bão, bên ta bác vẫn thức đêm ngày. Biết chăng hỡi mẹ rất anh hùng, con mấy lần đi lập chiến công, hỡi chị hằng trông ngày thắng trận, bác khuyên thương nhớ vững bền lòng. Và các em có hiểu vì sao lòng bác mênh mông vẫn dạt dào, yêu nụ mầm non, yêu tuổi trẻ, biển thường yêu vậy sóng xôn xao. Vì sao trái đất nặng ân tình, nhắc mãi tên người Hồ Chí Minh, như một niềm tin, như dũng khí, như lòng nhân nghĩa đức hy sinh. Đâu chẳng vang lời bác thiết tha, đời vui tiếng bác ấm muôn nhà, bác đi đâu cũng nghe chân bước, như gió xuân về đất nở hoa. Nếu có hôm nào ta vắng bác, chắc là người bận chuyến đi xa. Ơi đàn em nhỏ quên ca hát, hãy lớn ngoan như bác có nhà. Anh dắt em vào cõi bác xưa, đường xoài hoa trắng nắng đu đưa, có hồ nước lặng sôi tăm cá, có bưởi cam thơm mát bóng dừa, có rào râm bụt đỏ hoa quê, như cổng nhà xưa bác trở về, có bốn mùa rau tươi tốt lá, như những ngày cháo bẻ măng tre. Nhà gác đơn sơ một góc vườn, gỗ thường mộc mạc chẳng mùi sơn, giường mây chiếu cói đơn chăn gối, tủ nhỏ vừa treo mấy áo sờn. Máy chữ thôi reo nhớ ngón đàn, thong dong chiếc gậy gác bên bàn, còn đôi dép cũ mòn quai gót, bác vẫn thường đi giữa thế gian. Bụt mọc dầm chân đứng đợi ai, quanh hồ thấp thoáng bóng hôm mai, ngọn đèn kia thức bên ai đó, mà dạ hương còn phảng phất bay. Ô vẫn còn đây của các em, chồng thư mới mở bác đang xem, chắc người thương lắm lòng con trẻ, nên để bâng khuâng gió động rèm. Con cá rô ơi chớ có buồn, chiều chiều bác vẫn gọi rô luôn, dừa ơi cứ nở hoa đơm trái, bác vẫn chăm tay tưới ướt bồn. Ôi lòng bác vậy cứ thương ta, thương cuộc đời chung thương cỏ hoa, chỉ biết quên mình cho hết thảy, như dòng sông chảy nặng phù sa. Như đỉnh non cao tự dấu hình, trong rừng xanh lá ghét hư vinh, bác mong con cháu mau khôn lớn, nối gót cha ông bước kịp mình. Ta vào thăm bác gặp Lenin, trán rồng yêu thương dõi mắt nhìn, người đến cùng ta ngồi với bác, như hình với bóng một anh linh. Bác ơi, xin để người yên giấc mộng say, còn trời đất đó nước non đây, còn 30 triệu con Nam Bắc, quyết thắng bền gan tay nắm tay. Còn triệu anh em đồng chí đó, 40 năm đảng óc tim này, nhớ lời di chúc theo chân bác, lên những tầng cao thẳng cánh bay. Ngày mai thống nhất lại non sông, mẹ được gần con, vợ gần chồng, ôi đến ngày ta vui sướng nhất, thỏa lòng bác lại trở về trông. Đời sẽ tươi hơn xây dựng mới, đàng hoàng to đẹp sáng trời đông, tuổi xanh vững bước lên phơi phới, đi tới như lòng bác ước mong. Đêm ngày gần lại đổi xa xăm, nghĩa lớn tình chung vẫn ruột rà,
bốn biển anh em hòa hợp lại, trăm đường một hướng nở muôn hoa. Bác ơi, Tết đến giao thừa đó, vẫn đón nghe thơ bác mọi lần, ríu riết đàn em vui pháo nổ, tưởng nghìn tay bác vỗ sang xuân.